Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Nửa đêm, bố mẹ cầm dao làm bếp thì thầm trước cửa nhà tôi. Hôm nay về, cái này là thật hay giả không biết. Cảm giác giống hơn mấy cái trước. Cẩn thận nhé. Bạn quên tuần trước, cái đó, giả vờ 4 ngày mới lộ đồ sao, đó vẫn là cách cũ. Tôi gần như nghĩ mình đang ngủ. Hai người này nửa đêm không ngủ. Nằm trên cửa nhà tôi đang nói cái gì vậy? Nhưng giây tiếp theo, có một tiếng động nhỏ ở cửa. Tôi nhanh chóng nhắm mắt lại giả vờ ngủ, nhưng trực giác vẫn khiến tôi cảm thấy có người vào phòng tôi. Không tỉnh chứ? Mặc dù trong lòng có 10.000 vấn đề, bản năng vẫn khiến tôi giả vờ như đang ngủ. Nhưng bên tai rất nhanh không có động tĩnh, tôi cứ tưởng họ đi rồi. Nhưng khi tôi mở mắt ra, mặt trái đột nhiên cảm thấy một luồng không khí ấm áp, một luồng ý nghĩa lập tức lan ra. Toàn thân tôi trở nên cứng ngắc, có người đang âm thầm đến gần, đang nhìn chằm chằm vào mặt tôi. Nhìn chằm chằm trong 1 phút, đối phương mới đứng lên. Hình như đang ngủ. Vị trí nốt ruồi trên trán phải không? Chắc là đúng. Nhưng vị trí hơi ở giữa, tôi cũng không chắc lắm. Vậy ngày mai khi nó thay quần áo, tôi tìm cơ hội vào xem nhé. Xem vết sẹo phía sau đùi trái còn không. Bên cửa lại đột nhiên nghĩ đến bọn họ dường như đã rời đi. Khoảnh khắc đó, một sự nghi ngờ lớn đã chiếm lấy tôi ngay lập tức. Tôi có một vết sẹo trên chân khi tôi học lớp 4 về xe đạp. Để xóa. Nhưng tôi nhớ lúc đó vết thương rõ ràng là chân phải. Mãi đến sáng tôi không thể ngủ được nữa. Mẹ tôi đang dọn bàn. Họ gọi tôi dậy như thường lệ. Đánh răng đi. Có vẻ như không có gì sai. Nếu không phải đêm qua cả đêm không ngủ, tôi thực sự nghi ngờ chuyện tối qua là một giấc mơ. Chờ tôi đánh răng và ngồi vào bàn ăn, bố mẹ tôi đột nhiên cũng ngồi đối diện. Mẹ tôi nhìn tôi với vẻ mặt tươi cười, đẩy bát bánh bao lên trước mặt tôi. Bố con đặc biệt sáng sớm xuống xếp hàng, mua cho con bánh bao rau mận yêu thích. Ăn đi, khi nóng. Nhưng tôi nhìn bánh bao trước mắt, chậm chạp không động đũa. Tôi chưa bao giờ ăn rau mận, và không biết tại sao, tôi luôn nghĩ nó có mùi như rễ xanh. Phải làm sao? Tôi có nên ăn không? Cổ họng tôi hơi khô, nuốt nước miếng. Chẳng lẽ là do trí nhớ của tôi sai lầm, hay là họ đang cố tình kiểm tra tôi? Sao con không ăn? Có phải mùi lạ không? Chính câu nói này đã cho tôi gợi ý, trong trường hợp bình thường không phải nên hỏi có thích không? Đó là bởi vì tôi đã từng phàn nàn khi còn nhỏ, món mận khô có vị lạ quá. Bố tôi nghe nhiều rồi, cũng cứ hỏi như vậy. Hắn đang thử tôi. Thật kỳ lạ. Hai người không nghĩ vậy sao? Bố mẹ tôi rõ ràng là sửng sốt. Hai người có chút không biết nhìn nhau. Bố mẹ, sao hôm nay hai người có gì đó không ổn? Có chuyện gì không? Này, có chuyện gì vậy? Đây không phải là nhìn thấy con trở lại, bố con vui vẻ bối rối sao? Ôi, nhìn trí nhớ của tôi này. Quên bé gái không ăn rau mận nữa. Ha ha ha, có thể quên. Hừ, vậy thì phạt bố đi mua bao cho con vào buổi sáng. Sữa của sư phụ, cửa hàng gần nhất. Cách nhà tôi gần 1 tiếng lái xe. Chi tiêu một cái trước, cái còn lại thì lấy đi. Gặp bố tôi do dự, tôi cố ý hỏi bố. Lần này con quay lại, chắc bố không giả vờ vui chứ? Làm sao có thể, lát nữa bố ăn cơm xong sẽ đi mua. Nhưng ngay khi tôi muốn thở ra, hắn đột nhiên lại đến. Mẹ của anh đã mua cho bạn một chiếc váy. Lát nữa thử xem được không? Tôi đành phải kiên quyết đi lấy váy với mẹ tôi trước. Nhưng ngay khi vào nhà tôi đã phát hiện ra có điều gì đó trong phòng ngủ của mẹ tôi luôn treo ảnh gia đình của ba chúng tôi. Bức ảnh đó tôi chụp ở studio khi tôi 12 tuổi. Tôi ngẩng đầu lên, trong ảnh, bố mẹ tôi đang ôm một cô bé hạnh phúc. Cô ấy và tôi rất giống, nhưng tôi biết đó không phải là tôi. Cảm giác này thật tuyệt vời. Nó giống như đảo ngược hình ảnh của chính bạn. Rõ ràng vẫn là khuôn mặt của bạn, nhưng nhìn thế nào cũng không đúng. Có chuyện gì vậy? Hồi nhỏ tôi còn béo lắm. Đúng vậy, khi còn nhỏ, luôn cảm thấy bên cạnh có người muốn cướp đồ ăn ngon của bạn. Có thể bảo vệ thức ăn, may mà nhà chúng tôi chỉ có một đứa con. Nếu có anh chị em nữa thì sao? Chưa biết cách đánh nhau. Và mẹ tôi tìm thấy một mẩu thông tin trong tủ quần áo, váy vàng. Tôi lắc đầu, một vẻ mặt ghét bỏ. Màu này cũng quá sáng phải không? Nửa đêm hôm qua nghe thấy họ nói muốn tìm tôi đổi quần áo. Nhìn vết sẹo trên chân, tôi thức dậy vào buổi sáng và lục tung tủ quần áo. Hóa ra về cơ bản tất cả đều là màu đen trắng sáng. Điều này phù hợp với trí nhớ của tôi. Tôi chưa bao giờ thích màu sắc tươi sáng. Cô gái nhỏ của bạn mặc đẹp hơn bị sao vậy? Phiên bản này không tệ. Màu sắc không thích sao? Có thể đổi màu khác không? Màu tối đều được. Vừa mua về là có thể đổi phải không? Trung tâm mua sắm không vào, tôi còn phải mang cả quãng đường dài đi đổi. Vừa vặn bảo sư phụ ở gần trung tâm mua sắm, để bố đưa mẹ đi cùng không? Và mẹ, con luôn không thích màu sắc tươi sáng, mẹ cũng biết mà. Sao mẹ và bố lại kỳ vậy? Các người có chuyện gì giấu con không?
Mặc dù trong lòng không vui, nhưng có thể là sợ lộ. Mẹ tôi đành phải gật đầu đồng ý, và khi hai người họ ra ngoài, tôi lập tức lục soát ở nhà. Theo những gì họ nói tối qua, còn nhiều thứ nữa trước khi tôi quay lại, tôi chắc chắn sẽ có những dấu vết của tôi trong ngôi nhà đó. Tôi mở máy tính xách tay của bố tôi, từ tập tin địa phương, tôi tìm thấy lịch sử trò chuyện của anh ta với mẹ tôi. Về nhà chưa? Tối nay mua đồ xong chưa? Buổi tối rồi, anh không biết nó tốn bao nhiêu đâu, phải treo số trước mới được. Mở còn chỉ mở 7 cái. Không biết có thể dùng được không? Trong nhà còn có 5 cái tôi mở hôm qua. Đủ rồi, hôm qua lúc 16:45, anh ta quay lại. Về nhà đi. Tôi không thể tự mình làm được. Sao lần này lại nhanh thế? Đừng nói gì hết. Đừng để nó phát hiện. Hôm nay tôi phải về muộn một chút. Cho tôi về nhà thử lại. Mê mâng, sữa buổi tối đừng quên bỏ thuốc vào, được không? Nhìn thấy điều này, tôi hít một hơi thật sâu. Xem ra tối hôm qua mẹ tôi tặng sữa cũng có hỏi. May mà tối qua, vừa vặn được một chai sữa làm trắng bài đăng. Tạm thời bắt đầu bằng cách ngâm tay bằng sữa mẹ tôi đưa cho tôi. Vẫn phải cẩn thận. Tôi lại mở hộp thoại giữa bố tôi và tôi. Khoảnh khắc bạn có thể xem nội dung trò chuyện. Tôi đứng dậy như bị điện giật. Ngày 13 tháng 9 lúc 18:25. Tôi sẽ về nhà vào ngày mai. Ngày 15 tháng 9 lúc 16:14 chiều. Ngày mai tôi về nhà, bố tôi đánh một dấu hỏi. Ngày 19 tháng 9 lúc 8:29 sáng. Ngày mai con sẽ về nhà. Ngày 22 tháng 9 lúc 22:16 tối. Ngày mai con về nhà. Ngày 23 tháng 9 lúc 17:02 chiều. Ngày mai con sẽ về nhà. Ngày 24 tháng 9 lúc 11:56 sáng. Ngày mai con về nhà. Ngày 2 đến 15 tháng 9 lúc 21:36 ngày mai tôi về nhà. Cái cuối cùng hiển thị gửi vào tối ngày 30 tháng 9. Đó là ngày hôm trước. Đây là tin nhắn tôi định về nhà gửi cho bố tôi. Và ông ấy không trả lời tôi. Kết hợp cuộc trò chuyện của ông ấy với mẹ tôi, nghĩa là ngoài tôi ra, trong thời gian này còn có rất nhiều cái tôi lặp lại về nhà. Chúng từ đâu ra vậy? Lại đi đâu rồi? Chắc bố mẹ tôi đã giấu tôi rất nhiều chuyện. Tôi tắt máy tính, bắt đầu tìm kiếm trong phòng của họ. Nếu nhớ không nhầm, bố tôi có thói quen viết nhật ký. Không lâu sau, tôi tìm thấy nhật ký của bố tôi. Không ngờ nội dung bên trong trở nên càng ngày càng kỳ quái. Thứ 6, ngày 13 tháng 9. Thời tiết đẹp, con gái đột nhiên gửi tin nhắn nói muốn về nhà. Lạ không phải mới bắt đầu đi học sao? Thứ 7, ngày 14 tháng 9. Nó không phải con gái tôi. Chủ nhật, ngày 15 tháng 9. Thời tiết thật kỳ lạ. Nó và anh trông rất giống nhau. Ngay cả âm thanh và thói quen sống gần như giống hệt nhau. Nhưng bây giờ muốn đến, tay thuận của nó dường như là tay trái. Mặc dù là con gái, nhưng luôn cảm thấy có gì đó không ổn. Hơn nữa động tác biểu cảm cũng có chút cứng ngắc. Nhưng những thứ này đều quá khó được hoan nghênh. Nếu không phải nó cứ hỏi tôi, bố nghĩ con là con sao? Chúng tôi gần như bị hắn lừa. Tôi không biết hắn từ đâu ra. Con gái thật của tôi đâu? Tại sao, khi tôi nói rằng bạn không phải là con gái của tôi, hắn biến mất ngay trước mặt chúng ta? Chủ nhật, ngày 15 tháng 9 thời tiết nhiều mây, nó lại gửi tin nhắn cho tôi nói sẽ về. Thế nghĩa là sao? Ngày mai nó có quay lại không? Vậy ngày mai về có phải là con gái tôi không? Thứ năm ngày 19 tháng 9 thời tiết tốt. Nó giống hơn lần trước. Không chỉ là mặt giống hơn, ngay cả tay thuận cũng trở thành tay phải. Nhưng tôi đã tìm thấy nốt ruồi trên trán nó nghiêng sang bên kia. Quả nhiên là thử rồi. Anh bị dị ứng với lông mèo, nhưng nó vẫn hôn con mèo của hàng xóm. Thứ bảy ngày 21 tháng 9 thời tiết mưa. Đúng như chúng tôi đoán. Sau mỗi lần bị phát hiện, nó vẫn sẽ xuất hiện vào ngày hôm sau. Nhưng lần sau, nó sẽ sửa lỗi lần trước. Điều này chắc chắn khiến chúng ta khó phân biệt hơn. Hắn rốt cuộc có phải là anh thật không? Thứ hai ngày 23 tháng 9 thời tiết tốt. Sự phòng thủ của hắn càng ngày càng cao. Có lẽ chúng ta cần một số biện pháp đặc biệt. Chủ nhật, ngày 29 tháng 9 thời tiết tốt. Lần này hình như thật sự là con gái tôi. Mọi thứ đều có thể đúng. Nhưng tại sao nó cũng hỏi câu đó? Bố nghĩ con là con sao? Thứ hai, ngày 30 tháng 9 thời tiết nhiều mây. Suýt thì bị hắn lừa. Con gái tôi sao? Có thể không biết. Câu chuyện về con lạc đà khóc. Nó được viết bởi nhà văn yêu thích của nó, Tam Mao. Nhưng nếu tôi đã trả lời lời thề, chuyện gì sẽ xảy ra? Thứ tư ngày mùng 2 tháng 10 thời tiết tốt. Không thể bị động như vậy nữa. Con gái thật của tôi vẫn chưa biết nó ở đâu. Có an toàn không? Tôi nhớ, ngoại trừ lông mèo, anh từ nhỏ đã dị ứng nấm. Nhật ký kết thúc ở đây. Tôi cẩn thận đặt cuốn nhật ký trở lại chỗ cũ. Bắt đầu nghĩ về tình hình hiện tại. Theo nhật ký của bố tôi và nội dung trên WeChat từ tháng trước, những người giả danh tôi cứ xuất hiện ở nhà. Và theo thời gian, những thứ này tôi sẽ sửa chữa khiếm khuyết lần trước. Ngay từ đầu khuôn mặt kỳ lạ, động tác cứng ngắc trở nên càng ngày càng mong muốn. Trong quá trình này, họ sẽ liên tục kiểm tra với bố mẹ tôi. Có phải tôi không?
Và một khi bị phát hiện không phải là tôi thật, chúng sẽ biến mất. Nghĩ đến đây, tôi không khỏi bị hét lên một lúc. Nếu như phía trước một cái nào đó tôi không bị họ nhận ra đâu, như trong nhật ký của bố tôi. Nếu ông ấy và mẹ tôi trả lời tôi, có phải sẽ thật sự đi mang theo không? Tôi trở thành con gái của họ. Nhưng cũng vậy, nếu bây giờ tôi bị họ nghi ngờ, sau khi đưa ra kết luận rằng tôi không phải là tôi, liệu tôi có giống họ không? Cứ như vậy biến mất. Nhưng vấn đề là, làm sao tôi có thể chứng minh tôi là tôi? Khoảng cách họ về nhà còn khoảng 40 phút nữa. Điều quan trọng nhất lúc này là, lát nữa mẹ tôi đổi váy về. Muốn kiểm tra vị trí vết sẹo trên chân to của tôi phải không? Mặc dù tôi không rõ tại sao tôi và ký ức của họ sẽ khác, nhưng để không bị tổn thương, vẫn phải di chuyển vết sẹo ở chân phải phía sau chân trái. Tôi lập tức lục túi trang điểm ra, vẽ một dòng sông ở phía sau đùi trái, vết sẹo bên phải, vết sẹo đồi xứng. Sau đó dùng kem chế khuyết điểm để đặt vết sẹo kim bên phải. Cố gắng xây mấy tầng, thành công rồi. Tôi đứng trước gương và nhìn xung quanh, nhưng không biết có phải là ảo giác của tôi không. Nhìn tôi trong gương hơi lạ, loại không thể đói được. Thủ thuật này của nhiên có tác dụng. Tôi vừa mặc váy vào, mẹ tôi chỉ giả vờ tìm thứ gì đó và xông vào, và tôi cũng không cẩn thận để lộ một nửa vết sẹo phía sau chân trái cho mẹ xem. Nhìn vẻ mặt yên tâm của mẹ tôi biết. Nhưng khi tôi thay lại bộ đồ ngủ và ra khỏi phòng, họ đang ngồi trên ghế sofa với album ảnh. Gọi tôi qua. Anh, nhanh lên, bố con đã tìm thấy ảnh con khi còn nhỏ. Nhìn cái này đi, con chụp vào ngày đầu tiên đi học tiểu học. Bố con hôm đó vất vả mượn máy ảnh của đồng nghiệp. Con khóc như muốn chết. Nhân tiện, con còn nhớ anh ta không? Trong ảnh, hai đứa trẻ trông như mới vào mẫu giáo, ngồi cạnh nhau trên hai con ngựa giả, nhổ lưỡi và làm mặt. Cô bé bím tóc sừng re là tôi, và một cậu bé khác đội mũ lưỡi chai. Tôi không thể nhớ nổi. Bức ảnh này bao lâu rồi? Bố mẹ, bố sẽ không làm như trên mạng nói đâu. Lớn tuổi cũng bắt đầu luyện rồi. Nói chuyện, tôi nhìn kỹ bức ảnh, cố gắng tìm ra manh mối trong đầu. Đứa trẻ này, đây không phải là vừa vặn lật ra sao? Nghĩ xem trước đây bạn và Gia Hân có quan hệ tốt như thế nào. Lớn lên không qua lại cũng quá đáng tiếc. Anh, con còn nhớ anh ấy không? Gia Hân, Đường Gia Hân. Trong đầu tôi lập tức nghĩ ra một cái đầu. Sau này giữ lại một bím tóc nhỏ, luôn bị những cậu bé không ngoan ức hiếp. Cha mẹ anh ấy ly hôn, sống dưới nhà tôi với mẹ, lại cùng trường mẫu giáo với tôi. Khi còn nhỏ, chúng tôi là những người bạn thân thiết, nhưng sau đó không biết chuyện gì đã xảy ra. Chúng tôi từ từ cắt đứt liên lạc. Một năm sau khi anh ấy ra đi, mẹ cũng không biết chuyển đi đâu nữa. Mặc dù đã lâu rồi không nghĩ đến Gia Hân, nhưng tôi có thể chắc chắn khuôn mặt của anh ấy không giống như trong ảnh. Tại sao lại như vậy? Tôi bắt đầu nghi ngờ, có phải trí nhớ của tôi có vấn đề không? Hoặc tôi cũng viết như trong nhật ký của bố tôi, không phải con người thật của tôi, cho tôi mượn. Bố tôi có một chút cảnh giác trên mặt. Tôi nhanh chóng giấu đi nghi ngờ trước. Thằng nhóc này, không biết anh ấy bây giờ có thể đọc thuộc lòng bảng nhân không? Mặt mẹ tôi rõ ràng là thư giãn rồi. Không còn sớm nữa, tôi đi nấu cơm trước. Anh, về phòng nghỉ ngơi đi. Bố sẽ giúp mẹ. Bố tôi cũng nói vậy. Bên ngoài khói dầu lớn, giọng nói của con lúc nào cũng tệ. Không sao đâu, cẩn thận. Ngồi trên giường, tôi nhanh chóng sắp xếp vấn đề hiện tại một chút. Tại sao lại xuất hiện nhiều tôi? Tôi đến từ đâu? Có liên quan gì đến tôi? Tại sao ký ức của tôi và thực tế họ có sự khác biệt so với những gì bố mẹ tôi nói? Phương pháp ép buộc trong nhật ký của bố tôi là gì? Biểu cảm của bố vừa rồi rất không đúng. Chẳng lẽ là đang dự định cái gì? Tại sao khuôn mặt của Gia Hân thay đổi? Nghĩ tới đây, tôi chợt nhận ra rằng khi anh ấy chuyển đi, tôi còn thêm QQ của anh ấy. Có lẽ bạn có thể tìm thấy thứ gì đó trong động lực không gian của anh ấy. Tôi lập tức cầm điện thoại lên, tải xuống QQ từ phần mềm, tìm Gia Hân từ danh sách. QQ biệt danh ngôi sao bánh lạc đường. Ghi chú. Cũng may lúc đó đã viết ghi chú, nếu không thật sự không nhớ được tên mạng của anh ta. Lịch sử trò chuyện đã bị mất từ lâu rồi. Tôi phải bắt đầu với không gian của anh ấy. Không gian của anh ấy rất đơn giản, thậm chí một số đơn giản, hiển thị công khai chỉ có một vài cái nói. Thời gian đều là nhiều năm trước. Không ngờ, vâng, nội dung bên trong lại khiến tôi cảm thấy toát mồ hôi. Ngày mùng 9 tháng 11 năm 2015 đã xem 31 lần. Thích 2, lại chuyển trường rồi. Phục vụ 1 năm 2 lần ngày 31 tháng 12 năm 2015 xem 16 lần. Không ai muốn đón năm mới cùng tôi sao? Quên đi. Mình ổn. Ngày 25 tháng 2 năm 2016 được xem 11 lần. Hôm nay không đi học. Giáo viên không phát hiện ra. Là một chút minh bạch cũng có lợi. Ngày mùng 8 tháng 4 năm 2016 9 lượt xem. Hôm nay bạn cùng bàn của tôi lại hỏi tôi tên gì. Tôi không có cảm giác tồn tại sao?
Ngày mùng 5 tháng 7 năm 2016 được xem 7 lần. Thích 1. Tôi là người minh bạch bình thường, ngày 15 tháng 3 năm 2017 xem 5 lần. Thích 1. Không ai nói chuyện. Chỉ có thể nói chuyện với chính mình trong gương. Tháng 7 năm 2017 đã xem 2 lần. Thích 1. Anh ấy rất thú vị. Đã nói với tôi rất nhiều điều mà tôi đã quên từ lâu rồi. Đây là tin nhắn cuối cùng anh ấy đăng. Đó là 7 năm trước. Sau này sẽ không có bất kỳ cập nhật nào nữa. Rõ ràng, lúc đó, sau khi chuyển trường, cuộc sống của Gia Hân không hề dễ dàng. Dường như anh ta không có nhiều bạn mới. Nhưng, trong câu nói cuối cùng của anh ta đang đề cập đến ai? Không nghi ngờ gì nữa, tôi đã cố gắng lật tin nhắn cho anh ấy. Còn nhớ tôi không? Chúng ta chơi cùng nhau khi còn nhỏ. Lâu rồi không gặp. Dạo này sao rồi? Ngôi sao lớn trong ảnh đại diện là màu xám, hiển thị anh ta không online. Một lúc vẫn không có động tĩnh gì. Tôi chỉ đơn giản là tắt hộp thoại, mở không gian QQ của tôi. Bối cảnh vẫn là năm đó chi 10 đồng quận từ trung tâm mua sắm, mua nước mắt thiên thần vĩnh cửu. Tôi tùy ý lật lại những gì tôi đã gửi trước đó. Về cơ bản là một số cảm giác thứ hai và văn học đau đớn. Một khí chất không chính thống đang đến. Nhưng bằng tin nhắn phải hiển thị 3 động thái mới. Mở ra xem, đó là từ Gia Hân. Ngoài ra gửi tin nhắn cho bạn vẫn chưa trả lời. Tôi chỉ có thể để lại tin nhắn cho bạn, hy vọng không quên tôi như những người khác. Có vài bí mật tôi muốn nói với bạn, bởi vì tôi không biết phải nói với ai khác. Lúc đầu là bố mẹ tôi. Họ nhớ tôi như một người khác, không giống với con người thật của tôi. Sau đó từ từ, những người khác cũng bắt đầu quên đi bản gốc của tôi. Họ dường như muốn biến tôi thành một người khác. Ngày mùng 1 tháng 4 năm 2021. Làm ơn đừng quên tôi, được không? Xin lỗi. Nhưng hình như tôi cũng sắp quên mất mình vốn. Trông như thế nào? Ngày 26 tháng 5 năm 2022. Cẩn thận cái gương. Ngày mùng 10 tháng 7 năm 2022. Tôi xem tâm kinh của nó. Chẳng lẽ Gia Hân cũng gặp phải chuyện tương tự sao? Ông ấy bảo tôi phải cẩn thận với gương. Và trong 2 câu chuyện cuối cùng của anh ấy cũng đề cập đến cái gương. Chẳng lẽ nói động lực cuối cùng của Gia Hân chỉ vào anh ta chính là mình trong gương? Ngày càng nhiều vấn đề. Ngay lúc này, điện thoại của tôi đột nhiên đổ chuông. Gia Hân đã trả lời tôi. Anh ấy gửi một video rất tối, giọng hắn cũng rất thấp, nghe rất mơ hồ. Tôi phải tăng âm lượng lên mức tối đa, đến bên tai mới có thể miễn cưỡng nghe rõ. Chắc bây giờ bạn cũng bối rối như tôi. Nhưng bạn may mắn hơn tôi nhiều. Rốt cuộc, tôi không có ai để nói với tôi điều này. Nhưng trước đó, tôi muốn kết thúc câu chuyện của mình. Tôi nghĩ bạn là người duy nhất sẽ tin. Vì vậy, xin vui lòng kiên nhẫn. Sau khi tốt nghiệp tiểu học, tôi và bố tôi đến thành phố. Mẹ kế tôi còn trẻ, trông không già hơn tôi mấy tuổi. Cô ấy có thai, bố tôi dính vào cô ấy mỗi ngày. Không phải quên gọi tôi đi ăn cơm, chỉ là quên gọi tôi dậy đi học thôi. Tôi không thích mẹ kế của tôi, thế là tôi chuyển ra ngoài, tự tìm cho mình một căn nhà để ở. Tôi mỗi ngày một, đi học một mình, nấu ăn ngủ. Làm gì cũng chỉ có một mình. Tôi bắt đầu nhớ quá khứ, nhớ thời gian chơi với bạn. Sau này tôi luôn nghĩ, nếu người trong gương không phải là tôi, là người khác cũng tốt, dù sao cũng có thể nói chuyện với tôi. Rồi một ngày, khi tôi nhìn vào gương, phát hiện bên trong tôi thật sự không giống nhau. Ban đầu là tóc trái của tôi. Bạn còn nhớ chỗ đó không? Bởi vì khi tôi còn nhỏ, tôi đã đốt một sợi tóc. Sau này luôn có thể phát triển ra ngoài. Nhưng hôm đó khi tôi nhìn vào gương, nhưng lại phát hiện cái ma thuật không trọn vẹn đó đã biến mất. Sau đó, những nơi khác nhau ngày càng nhiều. Vết bớt trên cổ tôi, nốt ruồi trên dái tai của tôi, thêm một đốm trên mũi. Năm. Nhưng sau đó tôi nghỉ hè về nhà mẹ tôi. Cô ấy hỏi tôi tại sao bạn lại thay đổi nhiều như vậy, không giống như trước đây. Còn hỏi tôi vì sao không thích ăn thịt cừu nữa. Nhưng tôi chưa bao giờ ăn thịt cừu. Từ từ, trong trí nhớ của họ càng ngày càng trở nên thái quá với tôi. Hồi nhỏ thích đọc sách lịch sử. Tay phải là gì? Nhưng tôi biết người mà họ nói không phải là tôi, mà là người trong gương. Lúc đầu tôi rất suy sụp, tìm kiếm những người còn nhớ con người thật của tôi. Nhưng phản ứng của họ nhất trí một cách đáng ngạc nhiên. Cứ như thể trí nhớ của mọi người đã bị thay đổi. Họ biến tôi thành một hình dạng khác, giống tôi, nhưng không hoàn toàn là tôi. Cho đến một ngày tôi nhìn thấy anh ấy. Khi tôi ngủ vào ban đêm, thấy hắn chui ra khỏi gương. Tôi sợ chết khiếp, nhưng đành phải nhắm mắt lại giả vờ ngủ. Hắn không làm hại tôi, chỉ là ghé qua xem thôi. Quay người ra khỏi cửa. Sau đó không lâu, tôi ở trong nhóm bạn của mẹ tôi, nhìn thấy ảnh của họ. Bạn biết điều kỳ lạ nhất là gì không? Thỉnh thoảng,
Tôi luôn ở những nơi khác nhau, nhìn thấy hình ảnh của anh ấy. Đôi khi là do vòng kết nối bạn bè của bố mẹ tôi phơi nắng. Đôi khi trong album ảnh của riêng tôi xuất hiện trống rỗng, nhưng bất kể khi nào, anh ấy dường như luôn thay đổi. Cho đến năm ngoái, tôi không thể chịu nổi cảm giác này. Sau tất cả, tôi là con người thật của tôi. Cho dù cuộc sống của tôi là lông gà, vậy cũng không đến lượt anh ấy thay thế tôi. Tôi lấy hết can đảm để về nhà, nhưng khi vào khu phố, tôi đã đụng phải anh ta và mẹ tôi. Mẹ kế tôi đi ra cùng nhau, anh ấy đã trở nên rất không giống tôi rồi. Không chỉ ngoại hình, ngay cả thần thái động tác cũng không giống nhau. Nhưng họ đi ngang qua tôi, nói và cười. Mẹ tôi không hề nhìn tôi như một người lạ. Và bạn biết không, trong trí nhớ của tôi, mẹ tôi chưa bao giờ cười dịu dàng như vậy. Họ giống như mẹ con thật sự. Kể từ đó, tôi đã chấp nhận một thực tế. Có lẽ hắn mới là Gia Hân thật sự. Tôi là hình ảnh trong gương. Một hình ảnh không phù hợp. Nói đến lúc này, hình ảnh đột nhiên lắc một chút. Một bộ ống ánh sáng nhắm mắt lại bắn vào, tiết lộ khuôn mặt của Gia Hân. Mặc dù chỉ có một khoảnh khắc, nhưng tôi vẫn thấy rõ ràng. Trên khuôn mặt đó chỉ có một lớp hoàn chỉnh, da mịn màng, không có bất kỳ ngũ quan nào. Hắn dường như không nhận ra, vẫn đang tiếp tục nói. Nếu bạn tin tôi ở trên. Sau đó, những điều tiếp theo có thể giúp bạn. Tôi lên mạng tìm kiếm rất nhiều về ngụy nhân, thông điệp về sự sống lại của con người, nhưng họ đều tuyên bố không có ngoại lệ. Một ngày nọ đột nhiên nhìn thấy một rất giống hình người của chính mình. Sinh vật đó rất thù địch, muốn giết chủ nhân và thay thế. Nhưng tôi đã nghĩ rất lâu, phát hiện ra sự thật không phải như vậy. Sự thật phải kinh khủng và tàn nhẫn hơn. Bạn đã bao giờ nghĩ về một vấn đề như vậy chưa? Bản thân trong tính khí thật sự là bạn. Ngoại hình của mình. Video dừng lại ở đây. Hình đại diện của đối phương lại vung xuống một lần nữa. Tôi định hỏi lại anh ta. Cửa phòng đột nhiên mở ra. Bố mẹ tôi đi vào với một bát gà. Lại phải ăn cái này. Mắt mẹ tôi hơi đỏ. Tôi nhớ trong nhật ký của bố tôi bị dị ứng với nấm. Nhưng chỉ cần con ăn xong cái này, bố mẹ có thể tin con có thực sự là con gái của chúng tôi. Chúng tôi không muốn như thế này nữa. Cuộc sống lo lắng. Tôi không nói gì cả, nắm chặt lấy bát trong tay mẹ tôi. Nhưng tôi có thực sự bị dị ứng với nấm không? Tôi vắt óc. Nhưng từ của dưa không có chút ký ức nào. Tôi yên lặng, cho nấm vào miệng từng miếng một. Ánh mắt họ dần dần trở nên thất vọng. Nước mắt rơi vào bát. Tôi vẫn không dừng lại. Mắt tôi càng lúc càng mờ. Hơi thở của tôi cũng trở nên khó khăn hơn. Anh. Bên tai có tiếng nói của ba mẹ tôi. Sắp biến mất rồi sao? Tôi nhắm mắt lại và để mọi thứ xảy ra. Trong miệng đột nhiên bị nhét vào một cái gì đó cay đắng. Không khí từ từ trở nên êm hơn. Tôi mở mắt ra. Bên cạnh là bố mẹ tôi, nước mắt lưng tròng. Anh. Thật sự là con. Thật sự là con gái tôi. Mẹ tôi cứ lau nước mắt. Anh, con yêu. Cuối cùng con đã về. Thật sự đã trở lại sao? Tôi cố gắng cười. Bố, mẹ nghĩ con là con sao?